chùa. Thế là sáng mai cái này đã đi chưa? Ừ. Đúng. Để em hỏi, tại vì kiểu đi học ở trường kia nó không có nhiều hoạt động ấy, mình cũng chả biết hỏi cái gì. Chưa đủ à? Ừ. Sợ chiếc mèo. Ông Bằng tăng ý. rồi. Chịu bằng. Hay là người suốt nó lại có marketing hơi mơ hồ, không biết nên làm gì. Một cái gì nữa, tôi lại đi bận rộn đây. Đặt ra quảng cáo. Người hay bận quà. Em có gửi cho chị cái bảng bên trên này, là nó có ghi các bảng giá tiền ăn học với cả chị kéo lui xuống dưới nó có cả đồng phục rồi các thứ ấy. Nhưng mà em thấy nó ghi chung chung ấy, nó không ghi rõ chi tiết hẳn ấy. 52. Lên mấy giờ xong đấy? Ok, để em. Cái này á? Mấy giờ tắt đấy? 19 phút nữa. 25 không? Vì đây là tiền học đã là 1,1 triệu, 1,3 triệu, nếu mà đóng, nó ghi là nếu mà đóng 3 tháng 1 thì mới là 1,1 triệu một tháng. Xong rồi tiền ăn là 50 một ngày, nếu mà chủ nhật thứ bảy. Đấy. Mình một ngày thì ăn 5 bữa lận ấy, em bảo là ăn như vậy nó dày ấy, mà kiểu không, nó cũng không ấy. Không, nó ghi cái bảng kia là làm gì có sữa đâu, bữa ăn cháo, ăn sáng nhá, xong rồi ăn hoa quả, xong ăn trưa. Là ăn hoa quả. Hoa quả chứ, sữa không? Đấy. Rồi cho Thảo cái này. Bởi vì em thấy nó vẫn cứ thấy dày ấy, sợ nó kiểu nó ăn sáng xong nó uống một hộp sữa là nó no mẹ đến trưa rồi còn đâu nữa mà lại còn ăn hoa quả nữa. Thế là phải dậy từ 6 giờ sáng để đưa con đi học à? 8 giờ đã phải 8 giờ nhà em mới ra cửa.